Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè mè đen. Chè mè đen, đen nhưng mà rất là tốt. Mình ăn nó thơm nè và nó có cái độ sánh sệt, không có bị đắng, mình ăn rất là tốt luôn á. Mời các bạn đăng ký kênh để theo dõi các video mới của mình. Trước hết thì mình dùng mè đen nè. Mè đen này thì các bạn mua ở ngoài chợ trong những tiệm tạp hóa, 100g mè đen. Mình dùng tiếp là một muỗng canh mè trắng để chút nữa mình cho vô gan để biết được cái mè đen lúc nào nó chín. 100g nếp thì mình dùng tỷ lệ 1 mè 1 nếp luôn 150 đến 200g đường nếu như thích ngọt nhiều hay ngọt ít, tí xíu muối và một chén nước cốt dừa. Trước hết thì các bạn cho hết nếp vô cái tô. Mình sẽ cho nước vô mình ngâm ít nhất là 2 cho đến 4 tiếng cho nếp nó nở ra. Tiếp theo thì mình đi lấy mè, các bạn sẽ cho qua cái gây nè để mình đi sàng bớt đi cái bụi, rồi cho nước vô để mình rửa cái phần mè đen đó, nó rất là dơ luôn á. Các bạn rửa cho nó sạch khoảng chừng 2 nước, rửa ra mà mình thấy cái nước nó đen luôn và nó có rất là nhiều bụi. Rửa xong rồi nè, bây giờ mình để cho nó ráo nước rồi cho vô cái chảo để mình rang luôn. Rang mè thì các bạn rang với lửa vừa thôi. Nước nó bốc hơi nè, bốc khói lên luôn, và các bạn nhớ đảo đều tay. Khi mè nó rút hết bớt phần nước rồi nè, bây giờ nó khô rồi thì các bạn lấy mè trắng mình cho vô luôn. Mè trắng sẽ giúp cho cái mè của mình biết được khi nào nó vàng. Rồi lúc này các bạn sẽ để lửa nhỏ và mình rang đều tay, rang ít nhất khoảng 10 phút Mè này mình rang được 10 phút với lửa nhỏ nè và đảo đều tay. Lúc này các bạn thấy hạt mè trắng nó vàng vậy nè, là tất nhiên mè đen nó cũng chín Quay trở lại nếp này thì mình ngâm được 3 tiếng đồng hồ. Trong lúc chờ nếp thì mình rang mè mình chuẩn bị sẵn. Bây giờ đi vo nếp cho sạch. Nếp các bạn sẽ vo khoảng chừng 2-3 nước cho nó sạch, đến khi mà thấy cái nước nó trong là được. Mè cũng chuẩn bị xong, nếp cũng xong thì mình dùng 1 lít nước. Với 200g tổng cộng mè và nếp thì mình dùng 1 lít nước để mình xay. Các bạn sẽ cho hết nếp vô. Mình cho mè vô luôn nè. Mình sẽ chia ra làm 3 phần nước. Xay lần đầu tiên, xay rồi các bạn ngắt rồi mình xay tiếp ha, đừng có xay liên tục như vậy thì nó cũng nóng nó hại máy. Xay lần đầu, bây giờ mình rây nó lại ha, rây cái phần xác mè và nếp nó nằm ở trên thì chút nữa mình xay tiếp. Đây là cái phần xác nè, nó cũng khó mịn lắm nên các bạn phải xay nhiều lần. Bây giờ mình cho trở lại cái cối, mình sẽ xay tiếp lần 2, cũng chia nước ra rồi xay cho nó thật là mịn. Lần 2 xong rồi nè, xay lần 3 này các bạn sẽ cho tất cả cái nước hồi nãy vô luôn để mình xay mịn. Xay lần 3 thì các bạn xay cho nó thật là mịn mình mới cho nó ra được. Xong rồi bây giờ mình chuẩn bị cái nồi lớn để mình đổ hết cái phần nước mè và nếp ra. Cho đường vô. Đường này thì mình dùng nửa chén muối cũng cho vô luôn. Bắt lên bếp mình sẽ nấu. Nấu chè này thì nó có nếp cho nên nó sẽ sánh và nó dễ đóng với cái đáy nồi, nên các bạn để lửa nhỏ và mình khuấy liên tục. Khuấy một hồi bắt đầu nó sệt lại vậy nè, và nó dẻo, nó sánh lại là do nếp nó sánh ngon. Các bạn vẫn để lửa nhỏ, mình khuấy tiếp cho nó chín hoàn toàn khoảng chừng 10 phút. Bây giờ mình đi pha nước cốt dừa. Một chén nước cốt dừa này mình chia làm 2 phần. Một phần mình làm nước cốt, cho vô 1 muỗng canh đường, chút xíu muối,
Đây là bột gạo, mình sẽ cho 1 muỗng cà phê bột gạo thôi. Đối với nửa chén nước cốt dừa. Nồi chè thì mình để được khoảng chừng 10 phút thì các bạn hãy cho hết nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa này mình cho sau. Nếu các bạn không thích ăn nước cốt dừa thắng thì mình cho 1 chén nước cốt dừa vô đây luôn. Nhưng mà mình thắng riêng á, mình chan lên nó mới ngon. Và mình đảo liên tục cho nước cốt dừa nó ngấm đều với chè. Lúc này thì chè rất là sánh sệt nè, không có bị tách nước. Và nó cũng không lỏng nữa, nó có cái độ sệt rất là ngon luôn. Và mình tắt bếp luôn ha. Thắng nước cốt dừa nè. Thắng nước cốt dừa thì để lửa nhỏ nhỏ thôi. Đảo liên tục, khi thấy nước cốt dừa nó sánh lại như vậy là được, là mình tắt bếp luôn. Nước cốt dừa vậy là nó dừa đó, chút nó nguội nó còn đặc lại. Rồi bây giờ mình sẽ múc chè ha. Chè này thì ăn nóng nó sẽ ngon hơn á. Nó có cái màu đen óng ánh luôn. Và có cái độ sệt. Múc vô chén nè. Mình sẽ chan thêm nước cốt dừa lên. Nếu các bạn không thích ăn béo thì khỏi cho nước cốt dừa cũng được. Cho thêm dừa sợi nữa cho nó ngon. Một ít mè rang. Rồi chén chè mè đen nước cốt dừa của mình đã hoàn thành. Chè thì nó có cái màu đen, chan thêm nước cốt dừa màu trắng nữa. Nhìn rất là hấp dẫn và bắt mắt luôn. Chè này các bạn ăn ấm ấm á. Nó có cái thơm nè và nó có cái độ béo nè. Ngọt thì ngọt thanh thanh. Nếu các bạn thích ăn mát hơn có thể thay đường cát bằng đường phèn. Ngon lắm luôn á. Một chén chè mè đen nước cốt dừa. Ăn á, nó đen tóc nè, đẹp da nữa. Rất là tốt cho sức khỏe. Và đến đây thì mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình cũng như là để nhận các video mới nhất từ kênh nhé. Chúc các bạn ăn chè mè đen thật là ngon miệng. Và chè này á, nếu như mà các bạn ăn không hết á, thì mình để vô ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn được khoảng 3 ngày. Tại vì có cho nước cốt dừa đó nên để lâu nó cũng không được. Ngon lắm luôn á. Thơm, hoàn toàn không bị đắng nha. Và đến đây thì mình xin chào các bạn. Hẹn gặp lại video tiếp theo.